not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, we'll have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Love is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you, we'll have it. So beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Oh, oh. You look so beautiful in white. Daughter is what our future holds. I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, but when she falls in love, we'll let her go. And I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful. Từng đêm qua anh luôn được mơ thấy em, một bông hoa xinh đẹp trong nắng vàng. Lòng thầm mong ngôi sao này ta sẽ sánh đôi, chỉ cần em bên đời anh sẽ thấy vui. Khi em nói câu xin chào là khi trái tim tôi buông, mang bao nhớ thương trong lòng giờ này biết nói cho ai nghe. Con tim giá băng bao ngày chờ ngày em ghé thăm nơi này, đôi môi khẽ run đôi lời rằng anh đang dần nhớ em. Chờ là chờ nhau nhé, đôi tay cầm tay trên lối về, tình là tình anh đó nay anh chỉ thương có mình em. Một buổi chiều yên gió nay anh khẽ hôn bờ môi mềm, làm lòng này sao xuyến nhớ thương em nhiều thêm. Lời tỏ tình đã nói nhưng em ngót nhìn mây trời, lòng bồi hồi.
trao đến em. Ngại ngùng em không trả lời anh, em ngó lơ. Tại vì sao mà em không quan tâm đến anh? Đành ôm bao mộng mơ anh tương tư thế thôi. Khi em nói câu xin chào là khi trái tim tôi buồn, mang bao nhớ thương trong lòng giờ này biết nói cho ai nghe. Con tim giá băng bao ngày chờ ngày em ghé thăm nơi này. Đôi môi khẽ run đôi lời rằng anh đang dần nhớ em. Chờ là chờ nhau nhé, đứt tay cầm tay trên lối về. Tình là tình anh đó nay anh chỉ thương có mình em. Một buổi chiều yên gió nay anh khẽ hôn bờ môi mềm. Làm lòng này sao xuyến nhớ thương em nhiều thêm. Let's go! Lời tỏ tình đã nói nhưng em ngó nhìn nhìn mây trời. Lòng bồi hồi giây phút khi đôi mắt em đang nhìn anh. Và rồi người nói có con tim bỗng dưng được hoang lời. Kể từ giờ anh có bông hoa bé xinh bên đời anh. I love you. Chờ nhau nhé, đưa tay cầm tay trên lối về. Tình là tình anh đó nay anh chỉ thương có mình em. Một buổi chiều yên gió nay anh khẽ hôn bờ môi mềm. Làm lòng này sao xuyến nhớ thương em nhiều thêm. Lời tỏ tình đã nói nhưng em ngó nhìn nhìn mây trời. Lòng bồi hồi giây phút khi đôi mắt năm 2021, nhằm ngày mùng 6 tháng 4 năm Tân Sửu là ngày lễ đại đăng khoa cho hai cháu Hiếu và Ngọc. Vì lẽ đó gia đình chúng tôi mới đến đây có mang theo một số lễ vật gồm có 6 mâm đồ. Trong 6 mâm này gồm có rượu, trà, bánh và trái cây. Trước chân lên tu viện thất tổ sau quý tộc dùng lễ thảo rồi chúng tôi xin tính lễ. Anh nói ra tâm tư lòng anh, luôn nghĩ đến em trong những ngày qua. Biết sao giờ tình yêu đến anh đâu thể ngờ. Chẳng biết phải nói sao cho em hiểu thấu, tình yêu của anh bắt đầu từ đâu. Chỉ biết rằng đã từ rất lâu. Vì em đâu hay, em nào hay biết, anh vẫn luôn ở đây. Một nửa của em cứ mãi tìm kiếm đến bao giờ vậy? Tìm hỏi chi em ơi, nơi nào xa xôi, hạnh phúc đã ở đây rồi. Một lần nhìn về nơi anh xin em cho ơi. Xin lễ của thầy dâu. Giờ cô xin báo với lễ cô dâu ở giờ 24 một tuổi, một học nữ cưới một tuổi và 18, một cái kiềng 6 tuổi và 24, một cái chiếc lắc 2 tuổi và 24, và một chiếc vòng 1 tuổi và 24, tất cả là 10 tuổi và 24 và 1 tuổi và 18. Xin kính chào với quý tộc. Qua giờ cái này cưới 30 triệu xin trình hướng với họ. Cái ngày 19 tháng 6 năm Tân Sửu, tức là tháng 6 tới mình đây, lúc 6 giờ gia đình chúng tôi đến đây để làm lễ cưới dâu. Xin chúc trình.
bên nhà. Ra một nửa yêu thương để có thể viết nên câu chuyện về tình yêu mà anh đã nghĩ suy bấy lâu. Anh chỉ cần những điều giản đơn, chẳng cần những gì xa hoa khi ta sống chung mái nhà. Dù ngày mai tương lai ra sao thì anh sẽ luôn luôn vì nhau để cho em có được trọn vẹn niềm hạnh phúc như lúc đầu. Và anh muốn bước tiếp em đến nơi hạnh phúc muôn trùng, và anh muốn là người đàn ông dù để sau những lá cuối cùng. Và em còn biết không, anh đã sắp xếp tất cả, chờ đến một ngày em nói đồng ý thì anh sẽ xước em về ngay. Và anh muốn lúc bây giờ đây có thể ôm em trong tay, và người yêu ơi em đâu hay, anh ước mong chỉ có thể này. Một vợ hai con, ba đầu và bốn bánh, đến khi ngày tóc đã bạc trắng ta vẫn luôn thấy yêu đời. Ai cũng mong có một tình yêu, cũng mong được hạnh phúc giống như bao người. Tìm đâu ra một nửa yêu thương để có thể viết nên câu chuyện về tình yêu mà anh đã nghĩ suy bấy lâu. Anh chỉ cần những điều giản đơn, chẳng cần những gì xa hoa khi ta sống chung mái nhà. Dù ngày mai tương lai ra sao thì anh sẽ luôn luôn vì nhau để cho em có được trọn vẹn niềm hạnh phúc như lúc đầu. Và anh muốn bước tiếp cùng em đến nơi hạnh phúc muôn trùng, và anh muốn là người đàn ông giàu đẹp sống như là cuối cùng. Và em còn biết không, anh đã sắp xếp tất cả, chờ đến một ngày em nói đồng ý thì anh sẽ xước em về ngay. Và anh muốn lúc bây giờ đây có thể ôm em trong tay. Gái trước đi, à, mấy năm nay gì ở về mông đất em mới dẫn rồi đó là ở chợ luôn. Rồi ở đây là bà ngoại của cô dâu nữa mà chết luôn hết rồi. Mà bà ngoại từ từ ngoại ơi, nhìn lên cái ngoại nhìn lại cái ly. Dạ ngoại uống đi, ngoại uống tự nhiên cho ngoại, ngoại uống tự nhiên. Gà chả đi lại cho Hiếu mình con ạ. Rồi đây là bà nội của cô dâu. Rồi đi cho con. Rồi đi đi làm đi không? Cô dâu đi theo luôn. Rồi cô dâu ơi. Nhận lại cái ly cái chứ vậy. Đúng rồi. Góc thì đi. Kế đó là mẹ của. Con hai nhà nhận chị ba ơi. Bây giờ gia đình mình đây, tôi mời vô đây đi. Vô đây dùng ly rượu cho cháu nó ra mắt đi. Nó luôn. Rồi, thôi. Rồi, hai mời mà vô ạ. À. Rồi. Rồi, hai nhận ly rượu mẹ em nhìn lên chụp cho đẹp nè. Dì ba. Dì ba, dì ba. Dì ba đứng sát vô, xây mặt ra cho thấy đẹp nè. Rồi, dì ba nhìn lên nè. Cô dâu ơi. Rồi, uống dì ba. Dì ba mất nhiều rồi. Dì ba cho đẹp hồi nó, mắt nó nhắm mắt nó không đẹp. Tại nhìn mắt. Rồi bước vô dì Sáu bước vô rồi. Rồi bước vô đi. Rồi bước vô đi.
Trời, mời chị Sáu, chị nhận ly rượu cái chị Sáu. Chị Sáu biến sát vô xây mặt ra đây chị Sáu. Cô dâu xây xây nhìn cái mặt lên nè, cô dâu. Cô dâu. Trời ơi, tăng trang cho chị Sáu đã cho ta. Rồi đây nè, chị Sáu ơi tươi nè, đây nè. Uống gì Sáu? Trời. Một ly rượu một cái thiệp rất chị nhìn lên em, cô dâu ơi, cô dâu nhìn lên nè, cô dâu ơi, chị nhìn lên em, hiểu à. Rồi. Gì cứ mấy đi mấy rồi mấy rồi tôi biết. Tôi biết. Mấy út? 17. Cái gì này? Chị Tám, nhận ly rượu nhìn lên. Rồi chị Tám nhìn lên nè. Đây nè, chị Tám ơi, cô dâu à. Cô dâu. Ờ tôi nè. Rồi. Cậu về dưỡng đi. Cái vô này chụp nó đẹp lắm hả? Viện Nam nhận ly rượu con. Viện Nam ơi nhìn lên nè, cô dâu ơi. Mà tới nè chú. Chú. Chú là chú. À chú nhìn lên. Cô dâu ơi. Hai ông xưa bà xưa nhìn lên. Đúng rồi. Chú nằm được cha lắm. Chú có chú rồi đó. Nó được cha cho chị. Chị hai không gì sao? Rồi, chị hai nhìn lên chị hai. À, cô dâu xem mặt ra xếp đúng rồi. Rồi ai có quà mời bước vô luôn nha. Góp đi cho chú rể mời. Mời chào chị ba. Chú rể bước sát qua chị ba. Cô dâu xích qua đây. Cô dâu. À, rồi cô dâu góp đi rồi. Xích qua đây anh thấy. Dọn ra ngoài nè. Rồi uống đi gì ba, uống đi rồi cái cho cháu nó dịnh lại cái ly cái chú rể. Cô dâu nhìn lên. Ừ. Tiền lấy ngồi. Tiền lấy ngồi đi. Còn tiền lấy ngồi không còn đâu con. Còn ông ơi, còn ai mời bước vô luôn à, tặng quà. Rồi dấu đứng sát vô chút xíu. Rồi dấu nhận đi rượu. Rồi dấu nhận nhìn lên rồi dấu. Đây nè, tươi nè. Tươi nè. Tưởng tộc trước khi đình lễ mà tôi cũng xin đại diện cho gia đình thành thật cảm ơn với quý tộc với tất cả cô bác anh chị của gia đình đã đến để chung vui cùng gia đình với hai cháu tặng số quà cho cháu, tôi thành thật cảm ơn. Kế tiếp đây tôi xin cho hai cháu ra mắt cha mẹ mình quan trọng. Và tôi xin tuyên bố giữa hai gia đình hôm nay chính thức là xu gia, là thông gia với nhau. Là hai đứa cháu được phép gọi bên cha mẹ vợ và cha mẹ chồng. Cũng ly hai ơi. Rồi hai xưa cũng ly nè, dâu rể nhìn lên, dâu rể nhìn lên, dâu rể nhìn lên cưng. À đừng nhìn xuống. Chứ không có đem mòn nha. Cái này là phải cạn tình đây rồi đó. Rồi nè, mời Hang Xuôi đứng lên bắt tay kết chặt tình thông gia mình từ đây cái nè. Hang Xuôi ơi, đứng nè. Rồi, cảm ơn. Rồi, hồi cho sao. Rồi, mời mẹ. Mời mẹ, mời một lượt, mời lượt héo ơi. Mời bà Xuôi ơi, đúng rồi. Cũng ly à. Rồi buông ra, hai bà xuôi cũng ly cái nào. Hiếu dâu rể nhìn lên, dâu rể à. Chăm chăm. Mà hai bà xuôi đứng lại bắt tay cái nào, quay phim gió đẹp nè, bắt tay kết chặt thành ông gia, rua rua cái dâu rể à. Rồi tặng quà cho con dâu thì cứ tặng đi được rồi đó, bà sẵn quay luôn. Rồi, ba mẹ cho 10 triệu. Nè, dịnh lại cho dịnh. Xong chưa rồi? Còn như buổi lễ đã xong. Trước khi xong tôi cũng có lời. Rồi trước khi giúp lời, tôi xin thành thật cảm ơn với quý tộc và nhà gái đã tạo sự dễ cho gia đình chúng tôi làm cái buổi lễ rất là long trọng và vui vẻ. Và cũng xin cầu chúc cho tất cả gia đình của quý tộc luôn luôn được nhiều hạnh phúc, vui vẻ, sức khỏe, giàu sang, an khang và thịnh vượng. Là tôi xin thành thật cảm ơn.
Như một bông hoa hướng dương, hương thơm còn vương nhẹ nhàng nơi đây. Anh như người say, theo em mỗi bước qua. Anh như một gã ngu ngơ khờ dại. Em như nàng thơ mà ai ai cũng mơ. Không gian lặng im, chỉ còn hơi thở. Cho anh được cầm tay để dìu em bước lên con đường hạnh phúc đôi ta đợi chờ. Cười lên đi cô gái, là em chứ ai. Ngại chỉ lo chi nữa, đã có anh đây rồi. Nhìn em màu áo trắng, đẹp như một anh chàng. Đối với anh là cô dâu đẹp nhất. Cười lên đi cô gái, từ đây mỗi sớm mai. Nụ hôn anh êm ái, sẽ đánh thức em dậy. Cười lên đi cô gái, để cho anh thấy vui. Anh hứa trọn đời ở bên anh nhé. Còn vương nhẹ nhàng nơi đây, anh như người say, theo em mỗi bước qua. Anh như một gã ngu ngơ khờ dại. Em như nàng thơ mà ai ai cũng mơ. Không gian lặng im, chỉ còn hơi thở. Cho anh được cầm tay để dìu em bước lên con đường hạnh phúc đôi ta đợi chờ. Cười lên đi cô gái, là em chứ ai. Ngại chỉ lo chi nữa, đã có anh đây rồi. Nhìn em màu áo trắng, đẹp như một anh chàng. Đối với anh là cô dâu đẹp nhất. Cười lên đi cô gái, từ đây mới sớm mai. Nụ hôn anh êm ái, sẽ đánh thức em dậy. Cười lên đi cô gái, để cho anh thấy vui. Anh hứa trọn đời ở bên anh nhé. Cô gái hay mộng mơ, xinh đẹp như tiên giang trần. Người đã khiến tôi thẫn thờ, cho ngày qua tôi thẫn thờ. Cho tôi nhung nhớ bao nhiêu, muốn nói với em bao điều rằng tôi đã thương em nhiều. Yêu em từ lâu em biết chăng. Chẳng giống mấy cô người mong, em xinh cô gái hiền. Chẳng son phấn tô sáng vào, em giản dị theo cách riêng. Chỉ cao 1m5 hay sao đáng yêu dịu. Đang đôi môi thắm duyên nụ cười, trời xanh lắm mà từng đêm như bao. Thôi thì là duyên, nếu người thuận thì tôi xa. Cứ chuyện mẹ cha xin được nén cờ cho. Thương em để lâu hát em âu sầu, nay nói ra cho hết đau đầu. Cho hết đau đầu, baby. Nghe này.